Vợ ơi! Trần Thiếu, chuyện gì thế này? Buông ra. Đây chính là tên chồng ngốc của vị hôn thê phải không? Đây là con rể ngốc Đường Gia đó sao? Đúng. Này, nghe nói ngươi ở Bắc Cảnh làm kẻ hèn nhát, bị người ta đánh cho thành ngốc. Ngươi để dây thanh quản ở nhà rồi sao? Suối quẩy. Phẩm tướng tầm thường. Mà cũng đúng thôi, rác rưởi xứng với rác rưởi mà. Không giống Trần gia ta, vốn dĩ đã là đệ nhất Ly Châu, lại thêm sự ủng hộ của Khai Thiên Thương Hội, e rằng sau này Mãnh Tước Thiên Quân cũng phải nhìn ta bằng con mắt khác. Muốn không? Lại đây nhặt đi. Tất cả hãy nhìn cho kỹ. Đây chính là kết cục của việc tranh đồ với bổn thiếu. Ta đây là đã tỉnh táo lại rồi. Nhờ ngọc tỏa hồn này khóa chặt tam hồn thất phách của ta, mới có thể dạng ngủm thoát khỏi kiếp nạn. Xem ra giờ đại hạ Thái Bình, tai ương lục quốc đã qua rồi. Đang nói chuyện với người đó. Ngươi là ai? Đường tổng nói ngươi ở Đường gia 3 năm mà một câu hoàn chỉnh cũng nói không rõ. Câu vừa rồi là ngươi siêu phàm phát huy đấy sao? Nói thêm 2 câu mà ngươi không hiểu được. Thân phận con rể Đường gia của ngươi từ tối nay là chấm dứt. Chỉ tiếc là ngay cả Đường Vũ Nhu ngươi cũng chưa từng chạm vào. Nghĩ đến thân hình yểu điệu của Vũ Nhu, ta liền thấy phấn khích. Ngươi một tên ngốc bỏ chạy từ biên ải, còn muốn tranh giành người với bổn thiếu. Thật nực cười. Thật buồn cười. Đường ra vì một tên tu luyện chưa tới nơi tới chốn là Trường Thu mà để ta làm rể. Giờ khi thực lực và khí vận của ta đã khôi phục, khí vận hội tụ, lại muốn Vũ Nhu tái giá. Chẳng lẽ Vũ Nhu chính là công cụ của các ngươi sao? Đại sảnh khách sạn. Đồ ngốc nhà ngươi. Đường Phong, nhị công tử Đường gia, sao lại đến đây? Đường Phong, tỷ tỷ ngươi đâu? Mọi người yên lặng một chút. Mọi người, tôi xin giới thiệu một chút. Vị này chính là Tô Lăng, một con chó của Đường gia chúng ta. Ngu ngốc hay không? Thử một chút chẳng phải sẽ biết sao. Như vậy đi, tỷ phu, chỉ cần ngươi dùng miệng liếm sạch rượu trên nền đất, ta sẽ nói cho ngươi biết tỷ tỷ ta đang ở đâu, như thế nào. Vậy nếu liếm sạch rồi thì ngươi sẽ nói cho ta biết. Đúng, ta đã nói rồi, tên nhóc này đúng là đồ ngốc mà. Nhưng mà vợ ta nói không được liếm, không được liếm đồ dưới đất mà ăn, nhưng không nói Tiểu Phong không được liếm. Vậy thì Tiểu Phong giúp ta liếm sạch đi. Ta là tỷ phu của ngươi, ngươi phải tôn trọng ta. Tô Lăng, ngươi chán sống. Là ai ở đây gây rối? Trần Thiếu, cứu tôi với Trần Thiếu, tên khốn nạn. Ngươi tiêu chắc rồi. Thả hắn ra. Được thôi. Thả ra rồi. Tên nhóc này sao lại có cảm giác trở nên thông minh hơn một chút rồi? Lẽ nào trước giờ đều là giả vờ? Nếu là tên ngốc này gây sự trước, vậy thì ngươi hãy quỳ xuống. Xin lỗi Đường Phong, chuyện này ta có thể không truy cứu nữa. Xin lỗi. Hắn xứng sao? Kính rượu không uống, lại muốn uống rượu phạt. Lại đây, cho hắn biết ai mới là trời của Ly Châu. Ta xem ai dám. Vũ Nhu, sao nàng lại tới đây? Nếu ta không tới
Làm sao có thể thấy được nhân vật như Trần thiếu gia lại dẫn đầu bắt nạt một tên ngốc. Tỷ tỷ, hắn ta vẫn luôn lừa tỷ. Ta sẽ nói cho người biết. Vợ ơi, sợ quá. Tô Lăng, ngoan nào, chúng ta đi thôi. Còn giả vờ nữa, ngươi khi nào thì phát hiện ra? Từ lúc ngươi vừa ôm ta, cố ý tránh né những chỗ nhạy cảm. Trước đây, ngươi chưa bao giờ như vậy. Ta không cố ý lừa ngươi, ta thật sự mới hồi phục. Ta biết, ta đều biết. Tô Lăng, còn chưa đến 1 tiếng nữa, chúng ta sẽ ly hôn. Cha nói để ta gả cho Trần Vũ, nếu không thì ông ấy sẽ không buông tha ngươi. Chúng ta không thể đắc tội Trần Vũ. Xin lỗi, ta thật sự không còn cách nào khác. 3 năm nay khổ cực cho ngươi rồi, nhưng ngươi yên tâm, có ta ở đây, từ nay về sau sẽ không có ai có thể chia rẽ chúng ta được. Ta tin ngươi. Yến tiệc khai thiên. Đêm nay là tiệc khai thiên của Trần gia. Đường gia ta cùng Trần thiếu thương nghị, trùng hỷ lâm môn. Tiểu nữ sẽ đính hôn với Trần thiếu gia. Từ nay về sau, Đường gia và Trần gia song kiếm hợp bích, cùng nhau tiến bước. Nếu không có tôi, 3 năm trước, Đường gia đã sớm trở thành một thế gia hạng bét. Làm gì có cảnh như hôm nay, ngạo mạn. Đường gia trỗi dậy như giờ là nhờ mọi người trong tộc đồng tâm hiệp lực. Thôi vậy, bất quá cũng chỉ là một tên ngốc, nào hiểu gì về phong thủy nghệ thuật. Trần thiếu nói không sai, một tên biên cảnh nhát gan cũng xứng động đến cơ nghiệp Đường gia ta. Người đâu? Đánh gãy tay chân, diễu phố thị chúng. Khoan đã, ba đã hứa với con sẽ tha cho Tô Lăng một con đường sống. Hứa rằng tha cho hắn một mạng, lại không nói không đánh gãy tay chân hắn. Nếu để hắn toàn vẹn mà bước ra khỏi khách sạn Hoàng Triều này, thể diện Trần gia ta còn biết để đâu. Người đâu? Răng của hắn nhổ ra hết cho ta. Ra tay mạnh vào. Các người thật là gan to bằng trời. Ngụy gia trưởng sự Ngụy Hải Sơn lại đến nhanh như vậy. Kinh Châu Ngụy gia, bọn họ đến làm gì? Chắc chắn là đến để kẻ tự cao tự đại, nhận thức bản thân, kẻo tự tìm đường xuống mồ. Ngươi đầu sắp rơi rồi, còn cứng miệng. Ngụy trưởng sự Giá Lâm thật là làm dạng dỡ hàn ốc. Gia chủ Trần gia Ly Châu, Trần Vũ bái kiến Ngụy trưởng sự. Ngươi là cái thá gì cũng xứng bắt tay với ta? Không chỉ là Đường gia ngươi, Trần gia, tất cả những người có mặt, kẻ nào bất kính với Tô tiên sinh đều phải bị phạt. Ngụy gia Kinh Châu, Ngụy Hải Sơn cứu giá đến trễ, xin Tô tiên sinh trách phạt. Đứng dậy đi, tạ ơn Tô tiên sinh. Tô tiên sinh. Vũ Nhu, người yên tâm, từ nay về sau sẽ không còn ai có thể bắt nạt người nữa. Ngụy trưởng sự, chuyện này rốt cuộc là sao? Sao vậy? Đường ra các ngươi thật ngạo mạn, không biết chân long, còn dám hỏi ta, sao vậy? Ta hỏi ngươi, là ai cho ngươi lá gan to bằng trời, dám đuổi Tô tiên sinh ra khỏi Đường ra? Ngươi có biết hắn là ai không? Tô Lăng này vốn là tên nhát gan biên giới. 3 năm trước, nếu không phải Đường ra ta cứu hắn đã mất ngoài đường rồi. Làm sao có thể có cái gì chỉ cao vô thượng, không ai bị kịp chứ? Phải đó, trước hôm nay hắn vẫn là một tên ngốc, cần người hầu hạ, lại chẳng có chút la lịch gì, chẳng khác gì chó hoang ven đường. Làm sao có thể khiến người phải kính trọng hắn như vậy? Người chính là kẻ được Khai Thiên Thương hội bổ nhiệm làm hội trưởng thương hội Ly Châu Trần Vũ. Đúng vậy, Trần gia ta mưu tính nhiều năm, giờ có thể một bước lên mây. Hơn nữa, đằng sau Khai Thiên Thương hội chính là tân nhiệm Mãnh Tước Thiên Quân.
Nếu ta không nhớ nhầm thì Ngụy gia các ngươi trước đây cũng từng làm việc dưới trướng Thiên Quân. Chỉ tiếc là 3 năm trước đã mất đi sự che chở của Thiên Quân rồi. Vô lễ. Với thân phận của ngươi, dám bàn tán về Ngụy gia ta. Bây giờ ngươi bất quá mới là một tên phân hội trưởng nho nhỏ ở Ly Châu mà đã ngạo mạn như thế. Những ngày sau nữa, có phải ngay cả Ngụy gia ta ngươi cũng không để vào mắt nữa không? Ngụy gia Kinh Châu đúng là quyền thế ngập trời, nhưng vật đổi sao rời. Mất đi sự che chở của Thiên Quân đại nhân rồi. Trước đây ta kính ngươi là vì ngươi còn làm việc cho Thiên Quân đại nhân. Bây giờ ta thay mặt Thiên Quân phụ trách khai Thiên Thương hội ở Ly Châu, mà Ngụy gia các ngươi lại dám bất kính với ta như vậy. Vậy còn coi Mãnh Tước Thiên Quân ra gì, hay cho một tên tiểu tử Trần gia giỏi bày trò thật. Nếu ngươi muốn mượn khai Thiên Thương hội và thân phận của Thiên Quân để chèn ép ta, cái bản tính này của ngươi coi như sai rồi. Để ta cho ngươi, tên tiểu bối này, mở to mắt ra mà xem. Người đâu? Dâng lễ vật. Ngụy gia Kinh Châu tặng Tô tiên sinh một căn biệt thự Cẩm Giang Thiên Cung, một chiếc xe sang trị giá chục triệu, thẻ vàng Mãnh Tước Long Văn hạn mức nghìn tỷ. Chỉ cần tiện tay là có thể lấy ra mấy thứ này. Khí thế của lễ vật đủ để chứng minh quyền thế của Ngụy gia. Thằng nhãi này sao lại có thể có quan hệ với Ngụy gia? Trước đây tôi còn đối xử với hắn như vậy. Chuyện này phiền phức rồi. Đường gia chủ chớ nên kinh hoàng. Trần thiếu gia nói cũng không phải là không có lý. Dù sao Trần gia cũng đã bám víu được khai Thiên Thương hội này. Một bước lên trời là chuyện sớm muộn. Đường gia chủ nhất định đừng đứng nhầm đội. Lợi hại. Không hổ là Ngụy gia Kinh Châu, tài lực quả thật ngập trời, quyền thế siêu phàm. Nhưng vậy thì sao chứ? Xin hỏi, một Ngụy gia mất đi, sự phụ trợ của Thiên Quân sẽ ra sao khi tranh đấu với khai Thiên Thương hội bấy giờ? Tất cả dừng tay cho ta. Dương Trấn Thủ, một trong 13 vị trấn thủ biên cương, là một trong 13 trấn thủ biên cương do chính Thiên Quân đại nhân sắc phong. Đó chính là người đứng dưới Thiên Quân, trên vạn người, một tồn tại đáng sợ. Sao hắn cũng đến đây? Hôm nay quần hùng hội tụ nơi này, xem ra sắp có biến lớn rồi. Dương Trấn Thủ, người mà trước đây ta đề bạt lên sao? Ta chưa nói với hắn thân phận của ta. Tại sao hắn lại đến đây? Chẳng lẽ là Ngụy Hải Sơn đã tiết lộ cho hắn thân phận của ta sao? Các ngươi đang làm gì ở đây? Dương Trấn Thủ, tên này cấu kết với Ngụy Hải Sơn, mạo danh Thiên Quân, lừa gạt ở đây. Chúng tôi thật sự không thể làm ngơ được nữa. Đang chuẩn bị bắt bọn chúng lại, đưa ra biên ải, xử theo quốc pháp. Trần Vũ, đừng có ngậm máu phun người. Sơn Hải ấn của Thiên Quân ở đây, đây chính là bằng chứng. Chẳng lẽ người còn dám nghi ngờ thân phận của Tô tiên sinh sao? Sơn Hà ấn, loại đồ vật này ta đến chợ đồ cũ 100 đồng cũng có thể mua 3 cái. Ai biết là thật hay giả? Mạo danh Thiên Quân đại nhân, ngụy tạo Sơn Hà ấn, chỉ riêng 2 tội danh này cũng đủ để khiến cả nhà họ Ngụy ngươi bị tru di kiểu tộc. Vũ Nhu, ngươi còn đứng đó làm gì? Chẳng lẽ ngươi muốn cùng tên rác rưởi này mất chung sao? Hôm nay ta quả thật đến vì Tô Lăng. Cái gì? Dương Trấn Thủ thật sự đến vì Tô Lăng? Chẳng lẽ sau lưng hắn thật sự có một bối cảnh khủng bố không thể tưởng tượng được? Tô tiên sinh khí nuốt sơn hà, uy thế bức người, ta sớm đã thấy ngài khí vận bất phàm. Đúng vậy Tô tiên sinh, nhà họ Vương ta nguyện ý bỏ ra 1 tỷ tiền vốn, chỉ cầu ngài có thể đề bạt nhà họ Vương ta. Không thể nào, hắn chỉ là một tên ngốc ăn bám nhà họ Đường 3 năm trời, sao có thể có bối cảnh khủng bố như vậy? Chuyện này tuyệt đối không thể. Dương Trấn Thủ đã nhìn ra sự bất phàm của Tô tiên sinh, đích thân đến bái phỏng. Còn các ngươi vẫn còn vùng vẫy. Ta thấy tối nay 2 nhà họ Trần Đường các ngươi sẽ bị tru di kiểu tộc. Tô tiên sinh, ta bấm ngón tay tính toán, ngài tuyệt đối không phải vật trong ao. Những gì ta làm hôm nay đều là để dụ nhà họ Đường lộ ra bộ mặt thật. Ngài nhất định phải hiểu tấm lòng của ta. Hôm nay nếu ngài không chê, tiểu nhân ngày sau nhất định coi ngài là chủ. Một con chó bất cứ lúc nào cũng có thể quay đầu cắn lại. Ta không cần. Ta còn sợ ngươi quay lại cắn ta. Ngươi, đủ rồi. Vở kịch này nên kết thúc rồi. Trần Vũ, Đường Long, 2 người sỉ nhục ta đã lâu, lại còn ý đồ ép buộc Vũ Nhu tái giá. Hôm nay nên tính sổ rồi. Dương Trấn Thủ nghe lệnh. Ta là trấn thủ một phương, duy chỉ có Thiên Quân mới có thể ra lệnh. Ngươi không được
Ta chính là Thiên Quân. Dương Trấn Thủ, ngươi nếu đã vì Tô tiên sinh mà đến, vì sao không nghe lệnh của Tô tiên sinh? Ta quả thực vì hắn mà đến, nhưng không phải đến giúp hắn, mà là đến bắt hắn. Dương Trấn Thủ, ngươi không phải phục mệnh lệnh của Tô tiên sinh đến đây trấn giữ sao? Chẳng lẽ ngươi không biết thân phận của Tô tiên sinh? Thân phận ta đương nhiên biết. Tên giặc từng bức hại vị Thiên Quân tiền nhiệm, cho nên ta phụng mệnh Thiên Quân tân nhiệm đến đây bắt tên này về biên giới. Tô Lăng không có bối cảnh khủng bố, ngược lại là tội nhân bị Thiên Quân hạ lệnh bắt giữ. Hóa ra lại là chuyện nực cười như vậy. Để Sở Phong thay thế vị trí của ta. Thông báo cho Sở Phong trước khi yến tiệc kết thúc, lập tức đến trước mặt ta báo cáo công việc, nếu không Chu Di tam tộc cửu tộc tận diệt. Người thật là không biết điều, lại dám dùng giọng điệu như vậy nói chuyện với Thiên Quân, còn muốn Thiên Quân Chu Di cửu tộc. Người mà ngươi hết mực dựa vào, Sở Thiên Quân, cũng từng là thuộc hạ huynh đệ của ta, nhưng hắn bây giờ bộ dạng này còn chưa xứng làm Sở Thiên Quân. Đợi hắn đến trước mặt ta tường thuật lại tất cả, ta còn phải chất vấn hắn kỹ càng nữa. Hắn là làm thế nào biến thành bộ dạng bây giờ này? Ngoài ra, Dương Trấn Thủ, ngươi xem cho kỹ, khí vận này rốt cuộc thế nào? Đây là khí vận đỉnh cấp của Mãnh Tước Thiên Quân, độc nhất vô nhị, bao năm không gặp. Hắn làm sao có được? Chẳng lẽ hắn chính là Trương đại sư? Thế nào? Đừng có làm loạn. Không hề có chút dị động. Ngay cả khí vận của người thường hắn cũng không có. Làm sao có thể? Tô tiên sinh là người đứng trên vạn người, thiên hạ vô song, làm sao có thể không có chút khí vận nào? Trương Thu, ngươi chỉ là đệ tử ngoài môn phái của Bàn Long Các, không nhìn ra được tuyệt thế khí vận này cũng là lẽ thường tình. Thôi được, để ngươi được mở mang tầm mắt. Không thể sai được, cung tướng khí vận này chỉ có Mãnh Tước Thiên Quân mới có thể có được. Điều này sao có thể? Tô Lăng, người rốt cuộc đã dùng tà ma yêu thuật gì mà khí vận La Bàn được truyền lại từ thời thượng cổ của ta cũng bị ngươi làm cho vỡ nát? Chẳng qua là La Bàn của ngươi quá kém, không chịu nổi khí vận của ta. Ta có thể giở cho gì chứ? Ngươi để cho ta. Thuộc hạ ngu muội khiến ngài bị kinh hãi, xin hãy trách phạt. Dương Trấn Thủ, ngài thân phận tôn quý, vì sao lại phải quỳ trước tên rác rưởi này? Câm miệng, những việc ta làm cần ngươi đến dạy sao? Dương Trấn Thủ, người thân là biên cương trấn thủ, chỉ nên nghe theo lệnh của Thiên Quân. Ngươi làm vậy chỉ tổ làm mất mặt Thiên Quân đại nhân. Sở Phong, ta trước đây nghe theo hắn là bởi vì bị hắn mê hoặc. Tô tiên sinh mới là Mãnh Tước chân chính. Thân phận Tô tiên sinh cao quý, ngay cả ta cũng không thể sánh bằng. Các ngươi lại dám bất kính với ngài. Ta thấy Trần gia các ngươi sống quá lâu rồi. Tô tiên sinh, chuyện này là sao? Tô tiên sinh, vừa rồi là ta có mắt như mù, không thể nhận ra thân phận của ngài, để cho bọn tiểu nhân này mạo phạm ngài, kính xin ngài hạ lệnh để ta đem những kẻ này xử tử hết. Ta đã nói, tối nay kẻ phải mất mạng không phải ta, mà là các ngươi. Tô Lăng, ngươi sỉ nhục Thiên Quân, xúi dục trấn thủ tạo phản, ta bây giờ sẽ xử ngươi. Những người có mặt ở đây không có ý kiến gì chứ? Vậy sao? Lại đây, động thủ, để ta xem ngươi có gan làm hay không. Ngươi chán sống, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Dám động thủ với Tô tiên sinh, đây chính là kết cục. Cánh tay của ta. Tô Lăng, ta muốn lấy mạng ngươi. Đứt một cánh tay là đã nhân từ lắm rồi, ngươi còn dám ăn nói hàm hồ. Thôi được, hôm nay tất cả mọi người ở đây đều ở lại đi. Người đâu? Dương Trấn Thủ, sao ngài có thể đối xử với Trần Thiếu như vậy chứ? Hắn chính là người của Khai Thiên Thương Hội. Phải đó, Tô Lăng này chúng ta đều biết, bất quá chỉ là tên rác rưởi ở rể nhà đường mà thôi. Ngụy Gia và Dương Trấn Thủ ngài e là bị lừa rồi. Dương Trấn Thủ ngài đừng có hồ đồ, đừng để tên ngốc này lừa gạt. Hắn chính là không phục Thiên Quân, muốn tạo phản. Được lắm, U Minh ngu dốt. Người đâu? Tất cả xử tử. Dạ. Khoan đã. Tô Lăng, cha ta dù sao cũng là người thân của ta, ông ấy chỉ là bị Trần Vũ mê hoặc. Người có thể tha cho ông ấy lần này không? Đúng vậy, Tô tiên sinh, ngài vừa mới hồi quy, nếu gây ra sát nghiệp này, e rằng đối với thời cuộc không mấy có lợi. Dừng tay. Dương Trấn Thủ, ta nào từng dạy ngươi đồ sát bách tính bị lừa gạt. Nhưng đại nhân, ngươi lấy mạng bọn họ, những trấn thủ bên ngoài sẽ nhìn nhận chúng ta như thế nào? Thu kiếm.
Phải đó, Dương trấn thủ sao có thể tin tưởng tên ngốc này đến vậy? Chẳng lẽ là liên thủ với Ngụy gia diễn một vở kịch? Tô tiên sinh vừa nhận được tin Sở Phong đã dẫn quân đến Ly Châu, đang trên đường tới đây. Bản chất Sở Phong khó lường, nếu lát nữa xảy ra xung đột, ta e rằng không thể chăm sóc Vũ Nhu. Người hãy phái người đưa Vũ Nhu về nhà trước. Vâng. Đường tiểu thư, mời. Tô Lăng, Sở Thiên Quân đã đến Ly Châu rồi. Ta xem ngươi còn giả bộ được bao lâu nữa. Được. Vậy ta muốn xem thử ai mới là kẻ giả mạo. Người nắm giữ quyền thế ngập trời, Mãnh Tước Thiên Quân. Thiên Quân đại nhân giá đáo. Thiên Quân, Sở Thiên Quân giá lâm. Tô Lăng, ngày tàn của ngươi đã đến. Cung nghênh Thiên Quân. Tham kiến Mãnh Tước Thiên Quân. Thiên Quân, kẻ này mạo danh thân phận Thiên Quân của ngài, còn nhiều lần ăn nói xúc phạm quyền uy của Thiên Quân. Ta không phục nên mới thay ngài biện hộ đôi câu. Hắn liền ra tay đánh trọng thương Thiên Quân. Ngài nhất định phải thay ta làm chủ. Phải thì đã sao? Sở Phong, Sở Thiên Quân, ngươi muốn xử ta tại chỗ sao? Tô Lăng, Sở Thiên Quân đã đến. Ngươi còn dám ngông cuồng như vậy? Ngươi rốt cuộc có đặt Sở Thiên Quân vào mắt không? Thân phận Tô tiên sinh tôn quý như trăng sáng trên trời, cần gì phải đặt hắn vào mắt? Được lắm. Thiên Quân, loại hung đồ này không chỉ dám đánh người trọng thương, còn dám trước mặt ngài khiêu khích. Ta thay các đại thế gia thỉnh nguyện, mời ngài ra tay. Sự Tô Lăng, Ngụy Hải Sơn tại chỗ để tỏ rõ thiên uy của ngài. Chúng tôi tán thành. Các ngươi đều ra ngoài hết đi. Sở Thiên Quân, ngài đây là? Thiên Quân bảo các ngươi ra ngoài, các ngươi không nghe thấy sao? Tô Lăng, ta mong ngươi còn một hơi tàn, để ta từ từ giày vào ngươi. Tô tiên sinh, ngài phải cẩn thận. Yên tâm, ta tự có chừng mực. Sở Phong bái kiến. Mãnh Tước Thiên Quân, ngươi đây là có ý gì? Ngươi bây giờ chính là Mãnh Tước Thiên Quân, quản trăm vạn đại quân nơi biên hải. Mãnh Tước Thiên Quân vì sao phải quỳ ta? Một tên rác rưởi. Đại nhân nói đùa rồi. Mãnh Tước Thiên Quân từ trước đến nay chỉ có một người, đó chính là ngài. Tô Lăng, thân phận của ta nào xứng với danh Thiên Quân này? Nói thì hay lắm. Ta hỏi ngươi, 3 năm ta biến mất, có phải ngươi đã thu phục tâm phúc dưới trướng ta? Phải. Có phải ta vừa biến mất, ngươi liền tuyên bố ngươi là tân nhiệm Thiên Quân? Phải. Tốt, tốt lắm. Khi ta vừa biến mất, ngươi liền giở trò khoác hoàng bào. Ngươi còn nói ngươi không muốn mưu triều xoán vị Thiên Quân oan uổng ta. Biên cảnh chiến sự liên miên, ngươi một khi biến mất, lòng người ly tán, nhất định sinh họa loạn. Thuộc hạ lần này hành động là vì suy nghĩ cho đại cục, tuyệt không hài lòng. Nói như vậy, ta còn phải cảm tạ ngươi sao? Không dám. Vậy ta phải dựa vào đâu tin tưởng? Những lời ngươi nói là thật là giả đây? Thuộc hạ nguyện luôn trung thành. Nếu là Thiên Quân không tin, cứ việc lấy mạng ta đi. Dù sao hết thảy của ta đều thuộc về Thiên Quân. Tốt, nếu ngươi chán sống như vậy, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Ba năm nay, biên cảnh chưa khởi chiến sự, ngươi quản lý coi như không tệ. Ta tạm thời tin tưởng lời ngươi nói là thật. Ngươi làm tuy không tệ, nhưng tác phong ngươi quá kém. Sau này phải cảnh tỉnh thật tốt. Vâng, đa tạ Thiên Quân. Đừng vội tạ ta. Việc ngươi nên làm còn chưa làm. Đã hiểu. 1 tháng sau, đợi thuộc hạ bàn giao xong, những việc còn lại sẽ ở Ly Châu triệu tập một buổi Mãnh Tước Thiên Yến, tuyên bố sự trở lại của ngài. Không vội. Tới nay hung thủ hại ta vẫn chưa tìm thấy. Thân phận của ta không tiện tiết lộ. Trong tháng này sẽ do người thay ta nắm giữ vị trí Mãnh Tước Thiên Quân. Sao lâu vậy? Liệu có chuyện gì xảy ra không? Đừng vội, chờ thêm chút nữa. Đừng đợi nữa, hắn không ra được đâu. Biết đâu Thiên Quân đại nhân nổi giận, liền đem tên rác rưởi không biết trời cao đất dày này cho toái thì vạn đoạn rồi. Chỉ là Thiên Quân đại nhân nể mặt các ngươi,
không trực tiếp lấy mạng hắn. Hỗn xược, nói cái gì? Tin hay không, ta sẽ nát miệng ngươi. Không, không thể nào. Sao ngươi còn sống? Thiên Quân đại nhân, sao ngài không xử hắn? Tô Lăng lần này hành động là vì cứu thê tử của mình, là vì đại nghĩa. Ta vì sao phải xử hắn? Chuyện hôm nay đến đây chấm dứt. Nếu để bổn tọa biết người ở đây dám lấy chuyện này mà làm khó Tô Lăng, bổn tọa nhất định không tha. Trần đại thiếu gia, ta chưa mất mạng, ngươi có phải rất không cam tâm không? Tô Lăng, ngươi đừng đắc ý quá sớm. Mối thù đoạn tay này nhất định sẽ báo. Tô tiên sinh, nếu không có việc gì, ta xin cáo từ trước. Tô tiên sinh, sao ngươi lại dễ dàng để hắn đi như vậy? Phải đó Tô tiên sinh, kẻ này trong lòng chắc chắn có quỷ, nếu không cũng sẽ không bảo ta đến bắt ngươi. Bây giờ vẫn chưa có bằng chứng xác thực, không thể lạm sát người vô tội. Hơn nữa ta đã thả lưới ra ngoài, chính là nói vì không muốn các thế lực khác thôn tính, nên cả hai người dùng ta làm con rối để chống lại hắn. Nếu hắn thật sự có âm mưu, Mãnh Tước Thiên Yến 1 tháng sau hắn tự khắc sẽ lộ nguyên hình. Phải rồi, mấy ngày nay ngươi hãy trở về biên giới đi. Dù sao ngươi cũng là người đứng đầu thập tam trấn thủ, nếu ta đi thì ngài sẽ thiếu một trợ thủ. Ta biết, nhưng vẫn phải lấy đại cục làm trọng. Đợi ta xử lý xong mọi việc liên quan, nếu ta còn cần ngươi, ta sẽ tự liên lạc với ngươi. Vâng. Phải rồi, 1 tháng sau thiệp mời Mãnh Tước Thiên Yến cũng gửi cho Vũ Nhu một cái nhé. Vâng. Tô Lăng, ta nói cho người biết, Đường ra chúng ta có được một cơ duyên lớn. Thiệp mời cái gì đây? Khiến bảo bối của ta vui mừng như vậy. Đồ thiển cận, thế mà lại không nhận ra. Thư mời Mãnh Tước Thiên Yến, Ngụy Gia và Dương Trấn Thủ đã nhìn trúng điểm nào của ngươi mà lại giúp ngươi như vậy? Ba, đừng nói Tô Lăng như vậy. Thư mời này là do Dương Trấn Thủ phái người đưa tới, nếu không có hắn, Đường ra chúng ta còn không có tư cách tham gia. Phải, tên rác rưởi này chó ngáp phải rồi, mới nhận được sự yêu ái của Dương Trấn Thủ và nhận được thư mời Mãnh Tước Thiên Yến, nhưng điều này cũng khiến Đường ra ta trở thành cái gai trong mắt mọi người ở Ly Châu. Sau này sẽ bị các thế gia khác nhắm vào. Chẳng lẽ ta còn phải cảm ơn hắn sao? Hôm nay người hãy mang thẻ này đến Hạo Ngọc Phường, Ngọc Thạch Phường đệ nhất đại hạ, chọn một khối ngọc thượng hạng làm một món quà dâng lên Mãnh Tước Thiên Yến của Thiên Quân. Nếu ngươi làm việc này ổn thỏa, ta cũng không phải là không thể chấp nhận ngươi. Ta nhớ Hạo Ngọc Phường không phải địa bàn của Tần Như Yên sao? Yêu tinh này 3 năm trước chắc hẳn vẫn chưa có danh tiếng gì chứ, giờ đã trở thành đệ nhất đại hạ rồi. Cha, sao cha có thể để Tô Lăng đến Hạo Ngọc Phường chứ? Cha đây là muốn hại hắn mất mạng sao? Không được, ta không đồng ý. Không phải chỉ là chọn quà thôi sao? Có gì khó đâu, ta nhất định sẽ làm ổn thỏa. Hạo Ngọc Phường. Tô Lăng, ngươi quá bốc đồng rồi. Ngươi có biết phường chủ Hạo Ngọc Phường và Ngụy Gia tuy cùng là cựu bộ của tiền nhiệm Thiên Quân, nhưng không biết vì sao lại với Ngụy Gia như nước với lửa, đã minh tranh ám đấu mấy năm rồi. Bây giờ ngươi với Ngụy Gia quan hệ thân thiết, khỏi nghĩ tới mua được một khối ngọc thượng hạng. Ngươi có thể an toàn ra khỏi Hạo Ngọc Phường hay không cũng là một ẩn số. Là vậy sao? Xem ra Tần Như Yên này Hạo Ngọc Phường làm cũng được đấy chứ. Cái gì? Không có gì. Tần Như Yên thân là phường chủ Hạo Ngọc Phường, thế lực ngập trời, thậm chí không thua gì thủ lĩnh thập tam trấn thủ ở bên cạnh. Người có thể ngồi lên vị trí này sẽ không thể nào làm khó người khác đâu. Ta tin cô ấy sẽ không làm khó ta. Thôi, đi nào. Không ngờ lại ở đây gặp các ngươi, đúng là oan gia ngõ hẹp. Ngươi đúng thật là lành sẹo quên đau, còn dám ra đây làm yêu làm quái. Sao? Là muốn ta bẻ gãy cánh tay của ngươi lần nữa sao? Tô Lăng, lai lịch của ngươi ta sớm đã điều tra rõ ràng rồi. Ngươi chẳng qua chỉ là con rối do Ngụy Gia và Dương Trấn Thủ cùng nhau nâng đỡ. Ngươi cũng nên xem bây giờ đang ở đâu. Đây là Hạo Ngọc Phường. Dương Trấn Thủ đã trở về biên cảnh, cho dù là Ngụy Gia cũng không dám ở đây làm can. Các ngươi đừng làm loạn. Ngươi cũng biết đây là Hạo Ngọc Phường, là hội trường ngọc thạch lớn nhất Ly Châu. Phường chủ Hạo Ngọc Phường tuy rằng với Ngụy Gia như nước với lửa, nhưng phường chủ cũng đã lập ra quy củ không đánh nhau ở Hạo Ngọc Phường. Nếu ngươi phá vỡ quy củ này thì đừng hòng bước ra khỏi cửa này. Trần thiếu gia, con nhỏ này nói đúng đấy. Phường chủ Hạo Ngọc Phường là kẻ lấy mạng người không chớp mắt. Tuy bà ta là nữ nhân,
nhưng thế lực còn hơn cả Ngụy gia, đáng sợ hơn nhiều. Trong địa phận Ly Châu không ai sánh bằng chúng ta, đắc tội không nổi. Còn cần ngươi dạy ta sao? Hai tên rác rưởi này lại xuất hiện ở đây, thật là may mắn. Dám nói không dám làm. Ta quả thật không nhìn lầm ngươi. Sau tiệc khai thiên, Thiên Quân từng cảnh cáo ngươi rồi, ngươi còn dám kêu gào như vậy, thật là không có đầu óc. Ngươi được lắm Tô Lăng, đừng vui mừng quá sớm. Ta ở tiệc khai thiên không dám động đến ngươi. Ngươi đừng tưởng ở Hạo Ngọc Phường này ta không dám động ngươi. Người đâu? Tên tiểu tử này đúng là không chịu được kích động. Đợi lát nữa xem thế lực sau lưng hắn rốt cuộc là ai. Tới rồi. Trần thiếu gia hôm nay tới mua ngọc thạch gì? Vương Đức Thái quản lý Hạo Ngọc Phường. Bản thiếu gia hôm nay không mua ngọc thạch, trước tiên giúp ta chút giận đã. Bản thiếu gia hôm nay bao chọn chỗ này. Hai người này đuổi ra ngoài cho ta. Trần thiếu gia, khách tới là khách, nếu ta đuổi họ đi rồi thì thật khó xử. Khó xử sao? Tiền trong thẻ tiểu gia đây đủ chục tỷ. Hôm nay ngọc thạch trong Hạo Ngọc Phường này tiểu gia mua hết. Chỉ là bảo ngươi đuổi hai người đi. Ngươi nói cho ta biết có gì khó xử? Cái gì? Mua hết ngọc thạch? Vậy thì chỉ riêng tiền hoa hồng của ta cũng phải mấy trăm triệu rồi. Bảo vệ, hai vị tự mình đi ra ngoài, hay là để ta cho người mời hai vị ra ngoài? Chúng tôi cũng tới mua ngọc thạch. Các ngươi dựa vào cái gì đuổi chúng tôi đi? Dựa vào cái gì? Dựa vào thân phận Trần thiếu gia chúng tôi tôn quý hơn các ngươi, còn tài lực thì dù các ngươi dốc hết cũng không thể sánh bằng. Đủ chưa? Ngông cuồng bá đạo, ý thế hại người. Chẳng lẽ đây chính là điều Tần Như Yên dạy các ngươi cái gọi là đạo đại khách sao? Thân phận phường chủ nhà ta cao quý, cho dù Dương Trấn Thủ tới cũng phải cung kính gọi một tiếng Tần phường chủ. Còn ngươi bất quá chỉ là con chó dưới tay Dương Trấn Thủ. Ngươi có tư cách gì trực tiếp gọi tên phường chủ chúng ta? Đó là chuyện của người khác. Ta đối với Tần Như Yên từ trước đến nay đều gọi thẳng tên. Tô Lăng, ta thật sự xem thường sự ngông cuồng của ngươi rồi. Không nói nhiều nữa, nếu ngươi không muốn bị đuổi đi thì lấy tiền ra đây. Tô Lăng, tài sản chục tỷ, điều này e rằng ta đây là quên mất. Đường ra có bán hết toàn bộ sản nghiệp cũng không quá chục tỷ. Nhiều tiền như vậy lấy đâu ra? Nếu không lấy ra được thì ngoan ngoãn cút đi cho ta. Ai nói chúng ta không có? Chỉ chút tiền ấy ta còn chưa để vào mắt. Là ta lại Ngụy gia lập tức điều 100 tỷ đến Hạo Ngọc Phường. Tô Lăng, đừng tưởng rằng có Ngụy gia chống lưng là ngươi có thể làm càn. Toàn bộ người Ly Châu đều biết Tần phường chủ và Ngụy gia là kẻ thù không đội trời chung. Nếu ngươi dùng Ngụy gia làm lá chắn chỉ càng khiến ngươi mất nhanh hơn thôi. Vậy sao? Nhưng ta lại thấy ngươi sẽ mất trước ta đấy. Làm ra vẻ ta đây. Ngươi đừng tưởng là Ngụy gia sẽ vì cái thứ rác rưởi như ngươi mà đối đầu với Hạo Ngọc Phường đến cùng chứ. Ngươi cái đồ rác rưởi này cũng quá coi trọng mình rồi. Nhìn cái khí thế này của bọn họ chắc chắn là sẽ không bỏ qua đâu. Tô Lăng, hay là chúng ta đi trước đi. Cho dù chúng ta có Ngụy gia và Dương Trấn Thủ chống lưng thì lúc này cũng không thể làm theo ý bọn họ được. Yên tâm đi Vũ Nhu, lát nữa muội sẽ thấy hắn như rác rưởi bị quẳng ra ngoài. Đến nước này rồi ngươi còn cố giữ thể diện. Ta thật sự đã đánh giá thấp khả năng chịu đựng của ngươi rồi. Nhưng mà bản thiếu gia đã hết kiên nhẫn chơi với các ngươi rồi. Trần thiếu gia, chuyện nhỏ này sao có thể để ngài ra tay được chứ? Cứ để tiểu nhân lo liệu. Người đâu? Ném bọn chúng ra ngoài cho ta. Ta chỉ cho các ngươi thời gian 5 giây quỳ xuống xin lỗi. Qua 5 giây này các ngươi ngay cả cơ hội này cũng không có. Tiếc thật, 5 giây này ta cũng chẳng muốn cho ngươi. Bây giờ sẽ đánh cho ngươi quỳ xuống cầu xin. Dừng tay. Tô tiên sinh, ghé thăm Hạo Ngọc Phường các ngươi là vinh hạnh của các ngươi. Ai cho ngươi lá gan dám đuổi hắn ta ra ngoài hả? Người của Ngụy gia. Các ngươi đúng là quen kiêu ngạo rồi. Chuyện gì cũng muốn xen vào. Nhìn cho rõ đây, đây là Hạo Ngọc Phường. Trước kia cùng làm việc dưới trướng Thiên Quân đời trước, phường chủ nhà ta đã vượt mặt Ngụy gia các ngươi rồi. Huống chi bây giờ Ngụy gia các ngươi đã suy tàn. Biết điều thì cút ngay cho ta. Ngươi cái gì mà ngươi còn dám nói chuyện với đại tiểu thư như vậy nữa? Cẩn thận ta không mồm ngươi lại đấy. Ngụy gia ta và Tần phường chủ dù có tranh đấu thế nào thì cũng là chuyện của chủ tử bọn ta.
Khi nào đến lượt ngươi xen mồm vào? Xem ra những năm nay cách quản lý của Tần Như Yên càng ngày càng lỏng lẻo rồi. Ngay cả loại người này cũng thu nạp vào dưới trướng. Ngươi chẳng qua chỉ là một tên núp sau váy đàn bà ăn bám người khác thôi. Thì có tư cách gì nói ra những lời ngông cuồng như vậy? Và ta cũng chẳng tin Ngụy gia sẽ vì ngươi mà đồng thời đắc tội Hạo Ngọc Phường và Trần gia ta. Nếu đã vậy, e là sẽ khiến người thất vọng rồi. Thứ ta cần mang đến rồi chứ. Chuyện Tô tiên sinh dặn dò không dám chậm trễ. Trong thẻ này là thu nhập một quý của Ngụy gia ta, có tới vốn đến trăm tỷ. Hôm nay ta sẽ cho ngươi thấy cái gì mới gọi là thật sự hào sảng vô nhân tính. Tất cả đồ ở đây không cho phép hắn mua. Hễ thứ hắn nhìn chúng, ta đều thu mua với giá gấp 3. Tô Lăng, ngươi đang sỉ nhục ta sao? Ta nào dám chọc Trần đại thiếu gia. Đồ ở đây tất cả ta đều thích hết, muốn mua về chơi đùa thôi. Nếu Trần đại thiếu gia không vui thì có thể bỏ tiền ra mua chúng về. Tô Lăng, ngươi bắt nạt người quá đáng. Ngươi thật sự nghĩ Ngụy gia có thể bảo vệ ngươi cả đời sao? Vậy e rằng ngươi sẽ thất vọng đấy. Ngụy gia thật sự có thể đứng về phía ta cả đời. Thôi, đừng lằng nhằng nữa. Nếu ngươi vẫn không lấy ra được tiền thì ta sẽ đuổi ngươi. Dù sao ngươi đứng đây thật chướng mắt, phá hỏng hứng thú của ta. Không nghe Tô tiên sinh nói gì sao? Còn không làm theo. Là chê Ngụy gia ta tài lực không đủ sao? Có cần ta phái người mang thêm tiền tới không? Ngụy đại tiểu thư nói đùa rồi. Ngụy gia chính là gia tộc tài Việt đứng đầu Ly Châu. Ta nào dám nghi ngờ tài lực của ngài. Ta sẽ làm theo lời ngài căn dặn. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Còn không mau tống cổ kẻ đắc tội Tô thiếu gia này ra ngoài cho ta. Ta là Trần đại thiếu gia. Các ngươi dám làm vậy với ta sao? Ngươi đối xử với người khác thế nào thì người khác sẽ đối xử với ngươi như vậy. Lần sau nhớ đừng ngông cuồng như thế, dễ bị người ta ghét lắm đấy. Ta ngông cuồng là vì ta có bản lĩnh để ngông cuồng. Tô Lăng, đừng tưởng rằng có Ngụy gia chống lưng cho ngươi. Thật thú vị. Vậy ta muốn xem Trần đại thiếu gia ngươi có bản lĩnh gì mà động đến ta chỉ bằng cái này. Đây là thẻ Thần Long Chí Tôn. Hôm nay ta sẽ lấy danh nghĩa tội khi quân phạm thượng ngay tại chỗ này xử tử các ngươi ngay lập tức. Trần Vũ, ngươi dám giữa Thanh Thiên Bạch Nhật gán cho chúng ta tội danh lớn như vậy? Ngươi thật sự cho rằng có tấm thẻ này là có thể muốn làm gì thì làm sao? Ta chính là muốn làm gì thì làm. Cho ngươi một cơ hội. Bây giờ ngươi lấy mạng bọn họ đi. Chuyện ngươi vừa xúc phạm ta coi như bỏ qua. Nếu không được, đa tạ Trần thiếu không chấp tiểu nhân. Tôi sẽ làm theo lời ngài. Tô tiên sinh phải làm sao? Tình hình bây giờ dù ông tôi có đến e là cũng không ổn định lại được. Tô Lăng, chúng ta vẫn nên rời đi trước. Trần Vũ bây giờ khí thế đang thịnh, nếu chúng ta cứng đối cứng e là sẽ thiệt nhiều hơn lợi. Trần Vũ chỉ là kẻ bắt nạt người khác thôi, có gì phải sợ. Yên tâm, tôi tự có cách trị hắn. Nói với Tần Như Yên trong 10 phút đến Hạo Ngọc Phường, nếu không Ly Châu sẽ không còn Hạo Ngọc Phường nữa. Tô Lăng, ta cứ tưởng ngươi sẽ là kẻ không biết tự lượng sức mình, không ngờ ngươi lại muốn tìm đường xuống mồ. Dám bảo Tần phương chủ đến thỉnh tội ngươi. Bây giờ tội của ngươi lại thêm một điều nữa, bất kính với bề trên, làm càn. Dù ta muốn tha cho ngươi, Tần phương chủ e là cũng không bỏ qua cho ngươi đâu. Người đâu? Bắt nó lại cho ta. Dừng tay. Cái gì? Tần phương chủ lại thật sự đến rồi. Phương chủ, ngài sao lại đến đây? Nếu ta không đến, Hạo Ngọc Phường này e rằng sẽ náo loạn trời đất mất. Trước đây sao ta không biết ngươi có bản lĩnh lớn như vậy? Nếu không, trước phương chủ Hạo Ngọc Phường này nhường cho ngươi ngồi luôn đó. Tiểu nhân không dám cho tiểu nhân thêm 100 lá gan nữa. Tiểu nhân cũng không dám mơ tưởng đến vị trí phường chủ của ngài. Vậy chuyện hôm nay rốt cuộc là thế nào? Tần phương chủ hung danh hiển hách, không thể xâm phạm. Tần phương chủ có cần dùng cái đầu này của ta để bảo vệ hung danh của ngài không? Rác rưởi như ngươi sao xứng để Tần phương chủ đích thân ra tay lấy mạng ngươi chứ? Nếu ngươi muốn mất mạng như vậy, vậy để ta giúp ngươi một tay. Trần Vũ, ngươi thật to gan. Phương chủ, ngươi và Ngụy gia như nước với lửa, lẽ nào ngươi không phải nên xử hắn trước sao? Tại sao lại ra tay với ta? Kẻ thù như nước với lửa, đó đều là ta và Ngụy gia chủ để mê hoặc lũ tiểu nhân diễn trò mà thôi. Cái gì? Ân oán mấy chục năm giữa hai người lại cấu kết nhau diễn trò? Tô tiên sinh, là ta quản lý không tốt để ngài bị kinh hãi, xin ngài trách phạt ta. Tô Lăng, chuyện này là sao?
Tại sao Tần phường chủ lại? Ngươi là phường chủ họ Ngọc Phường ở Ly Châu, ai mà không biết. Hung danh của ngươi, ta nào dám trách phạt ngươi. Tô tiên sinh, đều là lỗi của ta, cho ta thêm một cơ hội nữa. Vương quản lý, ngươi mượn danh nghĩa của ta, làm nhiều điều ác, hôm nay lại khiến Tô tiên sinh khó chịu như vậy, làm cho thanh danh Hạo Ngọc Phường bị hủy hoại. Ta tuyên bố cách chức ngươi khỏi vị trí quản lý Hạo Ngọc Phường, đuổi ngươi khỏi Ly Châu, vĩnh viễn không được quay lại. Người đâu? Lôi hắn xuống cho ta. Phường chủ, ta không dám nữa, đừng đuổi ta khỏi Ly Châu. Trần Vũ, tới lượt ngươi rồi đấy. Ngươi muốn làm gì? Ta nói cho ngươi biết, sau lưng ta có chỗ dựa, ngươi không đắc tội nổi đâu. Ngươi lấy cái thẻ rách này dọa được người khác, nhưng với ta thì không được đâu. Ngươi chẳng lẽ không biết thẻ ngân long này là do ta phát ra sao? Không, không thể nào. Ta nói cho ngươi biết, chỗ dựa sau lưng ta, nếu ngươi đắc tội, các ngươi đều phải mất mạng. Hôm nay Tô tiên sinh ở đây, kết cục của việc đắc tội Tô tiên sinh chỉ có hai chữ, chính là mất mạng. Tần Như Yên, ngươi dám? Hôm nay Tô tiên sinh có mặt, ta có gì không dám. Người đâu? Lôi hắn xuống cho ta, đánh 50 trượng. Tô Lăng, ngươi cứ chờ đó, ta không phục. Đường tiểu thư, tôi sẽ đưa cô đến phòng VIP để chọn đồ. Vũ Nhu, cô không phải còn muốn chọn quà cho Thiên Quân đại nhân sao? Có Tần phường chủ dẫn đường, món quà cô chọn, Thiên Quân đại nhân nhất định sẽ hài lòng. Tôi và Ngụy tiểu thư còn có vài lời muốn nói. Cái này, vậy được rồi. Tô tiên sinh, mời đi lối này. Tô tiên sinh, mời. Đại điển thụ phong. Tô tiên sinh, việc này làm không tệ, xem ra người thật sự muốn để Ngụy gia trở lại đỉnh cao đại hạ. Với thân phận của Tô tiên sinh, thuộc hạ chắc chắn không dám chậm trễ. Nhưng mà chuyện của ngài và Ngọc Chi, ra Ngụy Hải Sơn, yến tiệc hôm nay không vì điều gì khác, chỉ vì muốn thưởng cho ngươi gần đây đã giúp ta rất nhiều. Còn nữa, chuyện này đừng nhắc lại nữa, nếu không. Vâng, thuộc hạ hiểu lầm rồi, xin Tô tiên sinh thứ lỗi. Chuyện gì vậy? Không có gì, thời gian không còn sớm nữa, vào chỗ đi. Vâng, Tô tiên sinh, mời ngồi vị trí cao nhất. Ngươi có tư cách gì ngồi ở vị trí này? Chư vị đến đây chắc hẳn đều là những kẻ quyền cao chức trọng, mà những kẻ như bọn ta muốn ngồi vào vị trí khách quý đều phải cân nhắc kỹ lưỡng. Nhưng hắn ta dựa vào cái gì mà ngồi ở đây? Vị trí chủ tọa này vốn dĩ là của chúng tôi. Chúng tôi dựa vào cái gì mà phải nhường? Nếu không có vị trí chủ tọa này thì tôi cũng chẳng có hứng thú đến để đối phó với đám ô hợp này. Ngài nói có đúng không, Ngụy gia chủ? Đúng vậy. Yến tiệc hôm nay, tất cả mọi người ở đây, vị trí này ngoài Tô tiên sinh, không ai có thể ngồi vì danh lợi. Công khai nạp thiếp, ruồng bỏ người vợ Tào Khang, mượn danh nghĩa Thiên Quân, giả mạo chuyện bổ nhiệm. Tội ác như thế này đủ để cho ngươi chịu sự khinh bỉ của vạn người. Hôm nay, ngươi dù không mất mạng thì sau này cũng như chuột nhắt, chỉ xứng sống ở cống rãnh thôi. Vậy sao? Vậy nếu ta có thể đưa ra văn thư bổ nhiệm, ngươi sẽ làm thế nào? Nếu ngươi có thể đưa ra văn thư bổ nhiệm, ta sẽ quỳ xuống liếm sạch giày của ngươi. Được, nhớ lời ngươi nói đấy. Ngọc Chi, việc mà Tô tiên sinh dặn dò trước đó thế nào rồi? Đáng lẽ ra đã được gửi đến rồi. E là trên đường có chuyện gì làm trì hoãn rồi. Quả nhiên là cùng đường mặt lộ. Ngươi đừng dãy dụa nữa, ngoan ngoãn hưởng thụ mùi vị thân bại danh liệt này đi. 1 phút, ta chỉ cho ngươi 1 phút để suy nghĩ. Quỳ xuống khấu đầu tạ lỗi với ta, ta có thể cân nhắc để ngươi toàn thây. Nếu không, sau ngày hôm nay Trần gia sẽ bị diệt môn. Ngươi có phải chưa hiểu rõ tình hình không? Hủy hoại triều cương, tự ý hạ phát bổ nhiệm, chỉ riêng 2 tội này cũng đủ để ngươi bị xử tử tại chỗ. Đáng lẽ ra ngươi phải quỳ xuống khấu đầu nhận tội với ta. Ta có tội hay không, không đến lượt ngươi phán xét. Tất cả các ngươi ở đây đều không có tư cách này. Tên tiểu tử này thật là ngông cuồng. Đường tiểu thư, vì tên rác rưởi này mà uổng phí mất 3 năm thanh xuân của cô, thật là lãng phí. Hay là cô đến với tôi đi, tôi sẽ cho cô hưởng thụ
khoái cảm của việc làm phụ nữ. Trần Vũ, ngươi nhiều lần vu khống danh dự của Tô tiên sinh, thật sự coi Ngụy gia ta không tồn tại sao? Thôi được rồi. Vũ Nhu, tôi vẫn là câu nói đó, tôi chưa từng làm chuyện phản bội cô. Bây giờ cả thế giới đều không tin tôi, nhưng chỉ cần cô tin tôi là đủ rồi. Tôi tin anh, đúng là không biết điều. Vậy thì từ hôm nay trở đi, Đường ra cứ chờ mà chôn cùng tên tiểu tử này đi. Tiếc thay mạng sống của ngươi, chỉ còn lại 10 giây thôi. Ngươi còn ở đây làm bộ làm tịch, ta không còn kiên nhẫn chơi với ngươi nữa. Người đâu? Bắt hắn lại, trực tiếp đưa đến trước mặt Thiên Quân đại nhân nhận tội. Dừng tay. Là Tần Phương chủ, sao bà ấy lại đến đây? Chẳng lẽ tên tiểu tử này chống lưng của nó quả thật là Tần Phương chủ rồi? Vậy thì sao? Thằng nhãi này hôm nay phạm phải tội ác khiến cả thiên hạ đều không dung thứ được, trừ phi Thiên Quân ra mặt. Nếu không, không ai có thể bảo vệ hắn ta. Trần gia Trần Vũ bái kiến Tần Phương chủ. Ngươi muốn làm gì? Kẻ này hôm nay đã phạm phải một tội tày trời, đến mức trời đất không thể dung thứ. Bọn ta sẽ bắt hắn lại, trực tiếp đưa đến trước mặt Thiên Quân đại nhân trừng trị tội ác. Ngươi Trần Vũ là cái thá gì, dám lạm dụng tư hình, thật sự coi mình là Thiên Quân rồi. Ta nói sao ngươi lại bình tĩnh như vậy? Thì ra ngươi tưởng Tần Như Yên có thể bảo vệ được ngươi, nhưng ta nói cho ngươi biết, ngươi sẽ thất vọng đấy. Tần Như Yên, ta cũng cho ngươi một lời khuyên, ngươi tốt nhất đừng nhiều chuyện, nếu không thì Hạo Ngọc Phường của ngươi vị trí phường chủ cũng chưa chắc ngồi vững được đâu. Tốt lắm, ta muốn xem thử trong bụng ngươi có mấy lá gan dám nói chuyện với ta như vậy. Tần Như Yên, Tần đại nhân, ngài muốn lấy thế áp người sao? Hắn ta muốn chọc giận để ngươi ra tay, sau đó sẽ bắt bẻ. Đừng mắc mưu hắn. Hôm nay nếu không đưa ra được văn thư bổ nhiệm Thiên Quân tự tay viết thì đừng hòng cứu được hắn. Ngươi cũng vậy. Ý gì? Ngươi đang uy hiếp ta? Không, sao ta dám uy hiếp ngài chứ? Ta chỉ muốn nói với ngươi, tránh xa tên nhóc đó ra, nếu không sẽ bị liên lụy. Chư vị, ta nói đúng chứ? Đúng vậy, Tần Phương chủ. Tên tiểu tử này cứng đầu tự phụ, lại vô cùng ngông cuồng. Hắn có biết chỉ Thiên Quân mới có thể ban xuống bổ nhiệm. Chúng ta đây là đang trừ hại cho Thiên Quân. Kính xin Tần Phương chủ đừng tự hủy tiên đô, nếu không trừ bỏ tên này sẽ là một mối họa lớn. Bọn ta ủng hộ Trần thiếu. Tần Phương chủ, ngươi thấy chưa, đây mới là lòng dân. Nếu ngươi nhất quyết bảo vệ Tô Lăng tên tiểu tử đó, vậy ta đành phải liên hợp chư vị thế gia tấu lên Thiên Quân đại nhân. Cách trước ngươi. Tô tiên sinh, phải làm sao đây? Xem ra ngươi vì muốn hại ta mất mạng, thật sự đã tốn không ít công sức. Tiếc là tâm tư của ngươi sẽ uổng phí thôi. Ta biết các ngươi đều muốn dẫm ta xuống đất và còn lấy điều đó ra mà chế nhạo ta. Thế nhưng các ngươi làm sao lại chắc chắn như vậy? Ta nhất định không xuất trình được chiếu thư bổ nhiệm chứ? Ngươi cũng chẳng tự soi gương xem mình là cái dạng gì. Văn thư chính thức do Thiên Quân tự viết, ngươi cũng có tư cách nhận được sao? Có kẻ sắp rơi đầu rồi mà vẫn chưa tự biết, thật đáng thương. Mở to con mắt của các ngươi ra mà xem, đây là cái gì? Đây thật sự là chiếu thư bổ nhiệm của Thiên Quân đại nhân sao? Nhớ đến Kinh Châu Ngụy gia, một lòng trung thành, phò tá ta nhiều năm, lập công hiển hách, này đặc biệt sắc phong làm người thân tín trưởng quản gia tộc, đứng đầu tất cả các gia tộc tại đại hạ, ngang hàng với trấn thủ, xem như ban thưởng. Tạ ơn Thiên Quân đại nhân. Hóa ra thật sự là Thiên Quân đại nhân muốn ban thưởng cho Ngụy gia. Ta vậy mà lại nghe theo lời ma quỷ của Trần Vũ, suýt chút nữa làm tổn thương tấm lòng của Tô Lăng. Không sao, đều tại Trần Vũ, hắn ta quá xảo quyệt. Được rồi, giờ đến lượt xử lý ngươi. Không, không thể nào. Ngươi làm sao có thể có chiếu thư bổ nhiệm do Thiên Quân đại nhân tự viết được? Là giả, nhất định là giả mạo. Trên này có dấu của Sơn Hà ấn. Chiếu thư bổ nhiệm ta có thể làm giả, Sơn Hà ấn ta làm giả được sao? Sơn Hà ấn đó chính là binh phù có thể điều động triệu binh sĩ biên giới, chỉ có Thiên Quân đại nhân mới có thể sở hữu. Xem ra chiếu thư bổ nhiệm này là thật rồi. Hôm nay ta phụng mệnh Thiên Quân sắc phong Ngụy gia, người 3 lần 7 lượt đẩy ta vào cảnh bất nghĩa. Tần Như Yên, theo luật pháp đại hạ nên xử lý thế nào tội sỉ nhục đặc sứ Thiên Quân?
phá hoại đại sự sắc phong. Theo luật pháp, xử tử trước công chúng. Hiện giờ trong số các vị ở đây, còn ai muốn bảo vệ hắn ta không? Nếu đã vậy, thì đừng vội lấy mạng hắn. Trần đại công tử, còn nhớ lời cá cược vừa rồi của chúng ta không? Cá cược? Cá cược gì? Trần đại công tử, quả thật là quý nhân. Hay quên, ta cũng có thể nhắc nhở cho ngươi. Nếu ta xuất trình được chiếu thư bổ nhiệm, ngươi phải quỳ xuống, dập đầu tạ lỗi. Là ta tìm người giúp ngươi quỳ xuống, hay tự ngươi quỳ xuống? Muốn ta quỳ xuống cho ngươi? Ngươi nằm mơ đi. Vậy sao? Vậy ta muốn xem thử, là ngươi Trần đại công tử xương cốt cứng, hay là đám người này nắm đấm cứng? Không, không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Vị đại nhân đó không phải nói như vậy. Sao lại thế này? Trần Vũ, ngươi bây giờ nói ra kẻ đứng sau thao túng ngươi, ta có thể cân nhắc tha cho ngươi một mạng. Kẻ chống lưng cho ta là Khai Thiên Thương Hội. Bọn họ đã nói nhất định sẽ bảo vệ ta, ta sẽ không mất mạng. Đợi lát nữa hội trưởng đến rồi, bọn họ sẽ bắt các ngươi quỳ xuống cầu xin ta tha thứ. Thật đúng là chấp mê bất ngộ. Tiễn hắn lên đường đi. Khai Thiên Thương Hội, hội trưởng đến. Là cô ta, hội trưởng Khai Thiên Thương Hội. Trong lãnh thổ đại hạ có thể sánh ngang với Tần Như Yên, một nhân vật tầm cỡ. Sao cô ta lại đến đây? Chẳng lẽ cô ta là chỗ dựa cho Trần Vũ sao? Nông cạn. Triệu Nguyệt chính là tâm phúc bên cạnh Thiên Quân đương thời. Khai Thiên Thương Hội trong tay cô ta nắm giữ tiền tài thiên hạ. Luận về địa vị còn cao hơn Tần Như Yên một bậc. Triệu hội trưởng, cô cuối cùng cũng đến rồi. Tôi biết cô sẽ không bỏ mặc tôi đâu. Triệu Nguyệt, cô có ý gì? Chẳng lẽ cô muốn bảo vệ tên tiểu tử này? Tôi chỉ đến xem tình hình thế nào thôi, còn việc có bảo vệ hắn hay không thì chưa đến lượt cô lên tiếng. Nói đi, chuyện là thế nào? Bẩm Triệu hội trưởng, người này mạo danh Thiên Quân, ban hành công văn bổ nhiệm giả, hơn nữa còn làm giả sơn hạ ấn. Sau khi bị tôi phát hiện, hắn muốn lấy mạng tôi diệt khẩu ngay trước mặt mọi người. Có chuyện này sao? Triệu Nguyệt với tư cách là hội trưởng Khai Thiên Thương Hội, lẽ ra phải biết sơn hạ ấn là thật hay giả. Cô mở ra xem thử, chẳng phải sẽ rõ sao? Tô Lăng, trò mèo của ngươi chỉ có thể lừa được người khác, nhưng tuyệt đối không qua được mắt của Triệu hội trưởng ta. Bây giờ ta xem ngươi còn chạy đi đâu được. Đúng rồi, chính là thứ mà Sở đại nhân muốn. Hội trưởng, thấy sao? Ấn chương trên này chắc chắn là sơn hạ ấn. Tô tiên sinh, là tôi thất kính rồi, mời ngài tiếp tục. Cô ta không phải người của Sở Phong sao? Cô ta rốt cuộc đang giở trò gì? Nếu đã vậy, tôi có thể xử lý hắn chưa? Tô tiên sinh vui là được, tiểu nữ tử không có quyền can thiệp. Được, Tần Như Yên, theo luật pháp đại hạ xử lý đi. Vâng. Người đâu? Cái thứ phỉ báng Tô tiên sinh này lôi xuống cho ta chém. Không, không thể nào. Ngươi làm sao có thể có được thánh chỉ thật chứ? Triệu hội trưởng, ngươi nhất định đang đùa với ta đúng không? Ngươi nhất định phải cứu ta. Tất cả những chuyện này đều là do ngươi tự làm tự chịu, trách ai được. Tiếp sau nhớ cẩn thận một chút. Họ Triệu kia, các ngươi liên tiếp lại đùa dẫn ta đúng không? Hắn không nói như vậy. Nói Trần Vũ, ngươi hủy hoại thánh chỉ Thiên Quân đã là trọng tội, còn dám ở đây càn quấy, lôi ra ngoài lấy mạng. Sự việc đã đến nước này, vậy từ hôm nay trở đi, ta tuyên bố ngụy gia. Khoan đã, Tô tiên sinh, việc của ngài đã được giải quyết. Việc Sở đại nhân nhờ tôi làm vẫn chưa có manh mối. Sở Phong là cái thá gì cũng xứng chen vào chuyện của Tô tiên sinh. Nói xem, chuyện gì? Sơn hạ ấn chính là binh phù, thống lĩnh Triệu quân lại càng là biểu tượng thân phận của mãnh tước Thiên Quân. Tiếc là 3 năm trước vị Thiên Quân tiền nhiệm biến mất, ngụy gia vẫn nắm giữ. Sơn hạ ấn không chịu giao ra, nay nhờ có Tô tiên sinh mới có thể lấy lại được sơn hạ ấn này. Sở Thiên Quân đặt phái tôi mang sơn hạ ấn về, giao cho Thiên Quân quản lý. Thì ra Sở Phong làm nhiều chuyện như vậy chính là để lừa lấy sơn hạ ấn của ta. Sở Phong, hắn sao dám làm vậy? Chẳng lẽ hắn muốn có được sơn hạ ấn, nắm giữ biên cương Triệu quân? Hắn muốn làm gì? Muốn tạo phản sao? Người tốt nhất nên xác định rõ vị trí của mình. Sở Thiên Quân chính là Thiên Quân tân nhiệm, thân phận chí cao vô thượng. Danh xưng của ngài là thứ người có thể tùy tiện gọi sao? Người có tin, ta lập tức cách chức ngươi không? Suốt ngày Sở Thiên Quân
Quả nhiên là làm chó cho Sở Phong. Quen rồi. Cách trước ta. Ngươi có năng lực đó sao? Tô tiên sinh, ngài thấy thế nào? Nếu ngài chịu giao ra Sơn Hà ấn, Sở Thiên Quân nhất định sẽ không bạc đãi ngài. Sở Phong nhịn lâu như vậy, cuối cùng cũng không nhịn được nữa. Nhưng nếu ta nói không, thì sợ là việc bổ nhiệm Ngụy gia sẽ không thành. Tất cả mọi người ở đây đều đừng hòng rời khỏi đây. Cánh cửa này. Tô tiên sinh, Sở Phong lòng lang dạ sói, cho dù ngài có giao Sơn Hà ấn cho hắn cũng sẽ không buông tha cho Ngụy gia. Phải đó, Tô tiên sinh, cùng lắm thì ta không cần chức bổ nhiệm này nữa. Ngụy gia chúng ta chẳng thèm làm việc dưới trướng Sở Phong. Tần Như Yên, cứ giao cho nàng ấy đi. Thế này mới phải chứ. Dưới mệnh lệnh của Thiên Quân, ta tạm tha cho các ngươi sống thêm vài ngày. Các ngươi nhất định phải tận hưởng cho tốt khoảng thời gian cuối cùng trong cuộc đời các ngươi. Tô tiên sinh, ngài quá nóng vội rồi. Giao Sơn Hà ấn cho hắn, Sở Phong sẽ không còn nỗi lo về sau nữa. Vùng biên giới nhất định sẽ đại loạn. Nếu Sở Phong cứ mai danh ẩn tích, ta thật sự không làm gì được hắn. Nhưng bây giờ hắn đã lộ rõ nanh vuốt, thì hắn cũng sắp đến ngày tan rồi. Thế nào, lấy được thứ đó chưa? Không phụ sự phó thác của Thiên Quân, chỉ là Trần Vũ đã để lộ thân phận. Ngài chính là kẻ chủ mưu đứng sau, để tránh bị người ta dị nghị. Ta đã diệt khẩu hắn. Không sao, ta bảo tên đó đối phó với Tô Lăng, chính là muốn Tô Lăng lấy ra Sơn Hà ấn này. Hiện giờ thứ này đã tới tay, cái mạng của hắn cũng không còn quan trọng. Không ngờ ta đã nhiều lần ra lệnh cho Ngụy gia giao nộp Sơn Hà ấn, mà lại không có phản hồi. Vậy mà bây giờ lại là tên vô dụng Trần Vũ này giúp ta lấy được Sơn Hà ấn. Thiên Quân, giờ thứ đó đã tới tay rồi, vậy tiệc Mãnh Tước Thiên Yến có thể hủy bỏ được không? Hủy bỏ? Tại sao phải hủy bỏ? Ta không những không hủy, mà ta còn muốn thiết yến mời Tô Lăng, quản đãi hắn tử tế. Tại sao vậy? Bây giờ chúng ta đã có được thứ chúng ta muốn rồi. Không lấy mạng Tô Lăng thì thôi, tại sao còn phải? Ta không chỉ muốn lấy mạng, mà còn muốn giày vò tinh thần hắn. Ta muốn Tô Lăng tận mắt chứng kiến tất cả những thứ vốn thuộc về hắn đều bị ta cướp mất, rồi từ từ cảm nhận từ trên đỉnh cao rơi xuống vực sâu cái cảm giác tuyệt vọng đó. Thì ra là vậy, ta lại không nghĩ ra được. Quả nhiên, trí tuệ của Thiên Quân không phải thứ ta có thể đoán được. Ngươi làm rất tốt. Bây giờ Sơn Hà ấn đã tới tay, ta có thể trở thành Mãnh Tước Thiên Quân thực sự rồi. Bây giờ chính là ta đã đến lúc thưởng cho ngươi, yêu nghiệt. Sở Phong này thật là ngông cuồng đến cực điểm, lại dám sắp xếp chúng ta ở tiệc Mãnh Tước Thiên Yến. Bàn cuối cùng còn nói cái gì mà chứng kiến Thiên Quân đăng vị là vinh dự vô thượng, thật tự coi mình là Mãnh Tước Thiên Quân rồi. Tô tiên sinh, trách tôi. Nếu như trước đó không có chuyện kia thì Sở Phong cũng sẽ không cướp đi Sơn Hà ấn. Chuyện đã xảy ra rồi, cái này cũng vô ích. Nay Sở Phong vạch mặt cũng coi như là chuyện tốt. Hắn đã mời ta đi, vậy ta phải đi xem hắn có thể dở cho gì. Tô tiên sinh, tuyệt đối không được. Sở Phong trước đó đã mua chuộc nhiều thế lực của ngài, giờ có Sơn Hà ấn, càng như hổ mọc thêm cánh. Hắn đưa thiệp mời này cho ngài, chính là muốn kích ngài đến đó. Nếu ngài thật sự đi, thì sẽ là cửu tử nhất sinh. Đúng vậy, Tô tiên sinh, chuyện này là do Ngụy gia chúng tôi gây ra. Yến tiệc này cứ để tôi thay ngài đi. Nhân cơ hội này, ngài có thể trốn khỏi Ly Châu, tìm kiếm cơ hội để vùng lên. Khốn cảnh trước mắt lại đẩy thuộc hạ của mình ra chịu mất mạng, còn mình thì sống. Đó không phải là cách hành sự của ta. Ngày mai tại Mãnh Tước Thiên Yến, ta nhất định sẽ đến để cùng Sở Phong làm rõ. Tô tiên sinh, đủ rồi. Đừng nói nữa, ta đã quyết rồi. Nếu các ngươi thật lòng muốn tốt cho ta, thì hãy bảo vệ tốt Vũ Nhu. Vâng. Chuyện ta giao cho ngươi, làm thế nào rồi? Yên tâm đi, Tô tiên sinh, mọi việc đang diễn ra theo đúng như ngài dự liệu. Tốt lắm. Buổi tiệc của Thiên Quân. Nhân vật chính đã đến, vậy thì vở kịch hay cũng nên bắt đầu rồi. Hôm nay triệu tập chư vị đến đây
Ngoài việc tuyên bố Tân Thiên Quân ra, còn có một việc muốn tuyên cáo thiên hạ. Việc gì lại khiến Thiên Quân đại nhân để tâm như vậy? Thậm chí còn muốn tại buổi dạ yến quan trọng này tuyên bố ngay tại chỗ. Chẳng lẽ Thiên Quân đại nhân muốn tuyên bố gia tộc mà ngài muốn trọng điểm nâng đỡ sao? Thiên Quân đại nhân rất thâm sâu, đừng tự ý đoán mò. Chuyện này chính là muốn định tội cho kẻ này. Cái gì? Kẻ đó là ai? Phạm tội gì mà khiến Thiên Quân đại nhân phải tự mình định tội? Kẻ này chắc hẳn chư vị đều không quen biết phải không? Nhưng tội ác hắn gây ra thật là tày trời. Hắn ta gần 1 tháng nay lạm dụng chức quyền, nâng đỡ Ngụy gia, âm mưu xoán ngôi đoạt vị, tàn sát thành tính, sát hại trụ cột Ly Châu. Chính là người này. Tô Lăng, Sở Phong, ngươi đang ngậm máu phun người, đừng vội, sắp đến lượt ngươi. Còn đồng lõa của hắn chính là Tần Như Yên và Dương Trấn Thủ. Chúng thậm chí còn muốn dùng Sơn Hà ấn làm áp lực, ép ta nhường ngôi Thiên Quân cho hắn. Thiên Quân là gốc rễ của quốc gia ta. Mấy tên giặc này thật to gan lớn mật. Thiên Quân đại nhân, loại giặc này tuyệt đối không thể dung tha. Xin Thiên Quân đại nhân hạ lệnh xử trảm chúng tại đây. Xin Thiên Quân đại nhân hạ lệnh. Tuy kẻ này hành vi đáng ghét, thiên hạ hận không thể lấy mạng rồi mới hạ dạ, nhưng ta thân là Thiên Quân, tuyệt đối không thể vu oan giá họa cho bất kỳ ai. Tô Lăng, nếu ngươi chịu nhận tội, ta sẽ tha cho ngươi 1 mạng. Tô Lăng, nếu ngươi chịu nhận tội, ta sẽ tha cho ngươi 1 mạng. Tội ác kẻ này gây ra, mất mạng cũng khó tha, nhưng Thiên Quân đại nhân lại bằng lòng tha cho hắn 1 mạng. Thật là vạn năm khó gặp một vị minh quân nhân nghĩa được đi theo một vị minh quân nhân nghĩa như vậy. Thật là chúng ta 10 đời tu mới có được phúc phận. Tô Lăng, Thiên Quân đại nhân đã tha cho ngươi 1 mạng, ngươi còn không mau quỳ xuống nhận tội, đừng phụ lòng. Thiên Quân đại nhân ân đức bao la. Tô Lăng, ta không chỉ muốn ngươi mất mạng, ta còn muốn sau khi ngươi mất mạng bị người đời phỉ nhổ, vĩnh thế không được siêu sinh. Ngươi muốn lấy mạng ta, còn muốn dùng thủ đoạn để lại cho mình một tiếng thơm. Sở Phong, bộ mặt của ngươi thật khiến ta thấy ghê tởm. Đúng là to gan. Sở Thiên Quân nhân nghĩa quyết định tha cho ngươi 1 mạng. Ngươi không những không biết ơn, lại còn buông lời phỉ báng Thiên Quân. Ngươi có ý gì? Chư vị, các vị cũng đã thấy rồi đấy. Kẻ này cuồng vọng ngông cuồng, thật là nỗi nhục của quốc gia ta. Ta đây, Triệu Nguyệt, xin Thiên Quân hạ lệnh xử tử tên này ngay tại đây, để thị chúng. Kẻ này lòng lang dạ sói, là một tai họa. Ta ủng hộ Triệu hội trưởng xử tử kẻ này ngay tại đây. Lâm gia ta ủng hộ Triệu hội trưởng, Thượng quan gia ta ủng hộ Triệu hội trưởng. Tô Lăng, ngươi đều nghe thấy rồi phải không? Đây chính là lòng dân hướng về. Nếu ngươi còn điều hổ thẹn thì hãy tự kết liễu đi, cũng coi như là vì chính mình, giữ lại chút thể diện. Chư vị, Thiên Quân đại nhân, các ngươi cũng thấy rồi phải không? Kẻ này không chỉ không có nửa điểm hối cải, mà còn dám ra tay trước mặt mọi người. Thiên Quân đại nhân, hắn căn bản là không xem ngài ra gì. Triệu Nguyệt, Tô tiên sinh đánh ngươi là vinh hạnh của ngươi đấy. Còn nữa, Sở Phong là thứ gì cũng dám tự xưng là Thiên Quân, thật nực cười. Tần Như Yên, tất cả những gì ngươi có đều là do Thiên Quân đại nhân ban cho. Ngươi sao dám đối với ngài bất kính như vậy? Đúng vậy, tất cả những gì tôi có đều là do Thiên Quân đại nhân ban cho, bất quá chỉ là vị Thiên Quân tiền nhiệm, không phải Sở Phong. Ta không giống ngươi, làm chó quen rồi. Thiên Quân đại nhân, hành vi của Tần Như Yên như thế này căn bản là không xem ngài ra gì. Tôi xin lĩnh mệnh tiêu diệt đám người này, cùng với tên tiểu tử này tiêu diệt toàn bộ. Chư vị có dị nghị gì không? Thiên Quân đại nhân trấn giữ biên cương, bảo vệ muôn nhà ấm no, là anh hùng của đất nước. Mấy kẻ này lại dám đối với Thiên Quân đại nhân bất kính như thế, đáng tội như nhau. Đúng vậy, kính xin Thiên Quân đại nhân hạ lệnh ban tử cho bọn chúng. Được, nếu đã như vậy thì ta sẽ lấy danh nghĩa Thiên Quân hạ lệnh xử tử mấy kẻ này. Khoan đã, Tô Lăng, bây giờ mới biết cầu xin tha thứ, có phải hơi muộn rồi không? Ai nói ta cầu xin tha thứ? Vừa rồi đều là các ngươi nói, bây giờ đến lượt ta nói rồi chứ. Được chứ? Vậy bản tọa sẽ cho ngươi cơ hội này. Ta muốn xem ngươi nói gì mà có thể giữ được cái mạng chó của ngươi. Sở Phong, ai có thể chứng minh ngươi chính là Thiên Quân chân chính? Ta còn tưởng ngươi sẽ nói gì đó. Bản tọa đã nắm giữ ngôi vị Thiên Quân hơn 3 năm, công lao hiển hách. Ai mà không biết ta chính là mãnh tước Thiên Quân chân chính. Thật nực cười, ngươi có thể lên làm Thiên Quân
Là bởi vì Thiên Quân tiền nhiệm mất tích, ngươi mới thay quyền. Vị trí này 3 năm, ngươi muốn mượn cớ này để lên ngôi sao. Bản tọa ngôi vị Thiên Quân này quả thực chỉ là tạm quyền. Nhưng 3 năm qua, ta lập vô số chiến công, bình định phản loạn biên giới, ổn định đại cục thiên hạ. Chẳng lẽ ta không có tư cách ngồi ở ngôi vị Thiên Quân sao? Ngươi quả thực không xứng đáng ngồi ở vị trí này. To gan. Sở Thiên Quân lập nhiều chiến công như vậy, thân là tấm gương cho thiên hạ, há chỉ bằng một câu nói của ngươi mà có thể phủ nhận? Ngươi ăn nói như vậy, chẳng lẽ là muốn mê hoặc lòng người, khiến thiên hạ đại loạn sao? Đừng có chụp mũ ta, một cái mũ to như vậy. Nếu không phải ta lấy mạng 6 tên yêu thần lục quốc đánh bại hàng triệu giặc cỏ biên giới, thì biên cương làm sao yên ổn được? Hắn bất quá chỉ là kẻ đứng sau lưng ta nhặt được cái lợi lớn, một tên tiểu nhân mà thôi. Nói đúng lắm, nếu không phải thượng đại Thiên Quân chém lấy mạng 6 tên yêu thần lục quốc, biên cương sẽ không yên ổn như thế này. Khoan đã, hắn nói hắn chém 6 tên yêu thần lục quốc, đó chính là chiến lược tối cao của giặc cỏ biên giới. 3 năm trước đã bị Thiên Quân tiền nhiệm tiêu diệt toàn bộ trong một trận chiến. Đây là cơ mật quốc gia, chỉ có nội bộ mới được biết. Hắn làm sao biết được? Chẳng lẽ các người đoán không sai, Mãnh Tước Thiên Quân biến mất 3 năm chính là vị đang đứng trước mặt các ngươi, Tô Lăng, Tô tiên sinh. Cái gì? Hắn chính là Thiên Quân tiền nhiệm đã biến mất 3 năm. Có khả năng khí chất uy nghiêm như vậy, dường như có vài phần giống với những gì ta nghe nói về Thiên Quân tiền nhiệm. Tô Lăng, ta cứ tưởng ngươi có bản lĩnh gì, hôm nay dám đến đây chịu mất mạng, thì ra chỉ là loại lời nói dối nực cười này. Bản tọa tạm quyền, Thiên Quân không sai, nhưng Thiên Quân tiền nhiệm đã biến mất hơn 3 năm rồi. Ta không dám nói mình có công lớn lao, nhưng cũng đã ổn định được đại cục. Xin hỏi các vị ở đây, còn ai có thể ngồi vào bảo tọa Thiên Quân này? Hắn chỉ là một tên nhãi danh hèn mọn, kẻ xấu biên giới. Nếu một kẻ như vậy mà cũng tự xưng là Thiên Quân, lại còn có người tin, vậy thì đúng là một trò cười cho thiên hạ. Sở Thiên Quân nói đúng. Tô Lăng, không ngờ ngươi lại to gan đến mức này, dám cả gan mạo danh Thiên Quân tiền nhiệm. Tô tiên sinh vốn chính là Mãnh Tước Thiên Quân, là các ngươi bóp méo sự thật, có ý đồ xoán ngôi. Bóp méo sự thật? Được, ta cho các ngươi một cơ hội. Chỉ cần các ngươi có thể đưa ra thứ có thể hiệu lệnh triệu binh sĩ ấn Sơn Hà, chứng minh Tô Lăng chính là Thiên Quân tiền nhiệm, ta liền tùy các ngươi, coi như là đền đáp tội lỗi. Nhưng nếu các ngươi không lấy ra được, vậy chính là phạm vào tội mất mạng Chu Di cửu tộc. Trước đó chính là nàng ta bức chúng ta lấy ra ấn Sơn Hà, giờ nàng ta còn mặt mũi nói ra lời này. Sao không lấy ra được? Nếu đã như vậy, người đâu? Bắt bọn họ lại. Người cũng nói rồi, ấn Sơn Hà chính là có thể hiệu lệnh trăm vạn chiến sĩ biên cương. Vậy ta muốn hỏi, Sở Phong, Sở Thiên Quân, hiện giờ ấn Sơn Hà này rốt cuộc ở đâu? Tô Lăng, đầu óc của ngươi bị cửa đập hỏng rồi sao? Ngươi có phải quên rồi không? Chính tay ta, tự tay ngươi đem ấn Sơn Hà cướp đi rồi. Ngươi đang nói gì vậy? Ta sao nghe không hiểu? Nếu hôm nay hắn ta không lấy ra được ấn Sơn Hà, hắn ta đừng hòng ngồi lên vị trí Mãnh Tước Thiên Quân. Tô Lăng, ta thấy ngươi thật sự biến thành kẻ ngốc rồi. Vậy thì để ngươi trong giây phút cuối cùng của sinh mệnh được nhìn lại ấn Sơn Hà một lần nữa. Chư vị, đây chính là ấn Sơn Hà. Đây chính là thứ có thể hiệu lệnh trăm vạn chiến sĩ binh phủ sao? Quả nhiên khí thế bằng bạc. Xem ra vị Mãnh Tước Thiên Quân mới này không là Sở đại nhân thì không được rồi. Tô Lăng, lần này chính là người tự tìm đường mất mạng. Trách sao được ta, hôm nay ai mất mạng còn chưa chắc đâu. Vậy sao? Ngươi còn muốn ra mồm lần cuối sao? Vậy chúng ta hãy chờ xem. Thiên Quân đại nhân, ấn Sơn Hà này làm cũng khá giống thật đấy. Đáng tiếc chung quy chỉ là một món đồ giả mà thôi. Giả sao? Không thể nào. Trước đây ta từng có may mắn được thấy ấn Sơn Hà một lần. Thứ này dù là cách chế tác hay là ngọc thạch đều đúng là thật, sao có thể là giả được? Chắc là tên nhóc này quá sợ hãi rồi, đã bắt đầu nói nhăng nói cuội rồi. Ngọc Chi, rốt cuộc đây là chuyện gì vậy? Ta cũng không biết. Chẳng lẽ Tô tiên sinh nói ra lời này là có dự tính khác? Ấn Sơn Hà này không thể là giả. Ngươi trước đây còn dùng Sơn Hà ấn này trên văn thư bổ nhiệm của Ngụy gia đóng dấu khoảng thời gian này không quá 3 giờ. Ngươi không thể nào. Sao không nói tiếp? Ngươi không nói thì ta nói thay ngươi. Sơn Hà ấn này từ lúc đóng dấu đến khi bị các người cướp đi tổng cộng chưa đến 3 giờ. 3 giờ đồng hồ này ta không thể nào làm giả được cái khác. Đúng chứ? Dù ngươi nói nhiều hơn nữa
cũng không thể chứng minh Sơn Hạ ấn trong tay ta là giả. Thiên quân này, hôm nay là ta chắc rồi. Sở Phong, ngươi vẫn còn quá non nớt. Hôm nay ta dám đến đây là bởi vì ta có đủ tự tin để lật đổ ngươi. Chư vị, đây chính là Sơn Hạ ấn thật. Chẳng lẽ đây là chuyện gì? Sao lại có hai Sơn Hạ ấn? Ra người có thể phân biệt được hai cái này, cái nào là thật không? Hai cái này, từ cách chế tác đến chất lượng ngọc bích đều giống hệt nhau. Ngay cả ta, người đã bảo quản nó 3 năm, cũng không phân biệt được thật giả. Tình hình hiện tại là sao? Rốt cuộc cái nào mới là Sơn Hạ ấn thật, ai mới là Thiên Quân đại nhân? Tô Lăng, ta thật sự đã xem thường ngươi. Không ngờ ngươi vì muốn đoạt lấy vị trí Thiên Quân mà lại làm giả một cái Sơn Hạ ấn giống hệt như thật, hòng lấy giả đánh cháo. Chư vị, kẻ này thật to gan, dám mạo danh Thiên Quân. Còn chuyện gì mà hắn ta không làm được nữa? Ta thậm chí còn nghi ngờ hắn chính là do bọn giặc biên giới phái tới làm nội gián, mục đích chính là đoạt lấy vị trí Thiên Quân này để lật đổ quốc gia chúng ta. Thật nực cười, có những kẻ sắp mất mạng đến nơi rồi vẫn thích nói nhảm. Thôi được, hôm nay ta sẽ cho ngươi mất mạng một cách minh bạch, cho ngươi biết tại sao Sơn Hạ ấn lại là biểu tượng của Mãnh Tước Thiên Quân. Bởi vì nó và ta khí vận tương thông. Mãnh Tước nuốt rồng chính là Mãnh Tước nuốt rồng. Đây là khí vận vạn năm khó gặp, người thường không thể thấy được, duy chỉ có Sơn Hạ ấn mới có thể chiếu ra để chúng ta những người phàm tục nhìn thấy. Bây giờ các người đã biết ai mới là Mãnh Tước Thiên Quân thật sự rồi chứ. Sở hữu khí vận vạn năm khó gặp, lại còn có thể dùng Sơn Hạ ấn chiếu ra được, chẳng lẽ hắn thật sự là Mãnh Tước Thiên Quân? Không thể sai được. Cái loại khí thế uy nghiêm của linh hồn này chỉ có Thiên Quân tiền nhiệm mới có thể sở hữu. Thuộc hạ cung nghênh Mãnh Tước Thiên Quân hồi quy, cung nghênh Mãnh Tước Thiên Quân. Chúng ta cung nghênh Mãnh Tước Thiên Quân. Đứng dậy đi. Ngươi lại dám mang cho ta một cái Sơn Hạ ấn giả? Đại nhân, ta không biết. Trước đó ta vẫn luôn theo dõi Ngụy Ngọc Chi và Tần Như Yên, bọn họ căn bản là không có thời gian để đổi thành một cái giả. Người tất nhiên không biết, bởi vì đây chính là một cái bẫy do ta bày ra. Cái này ngươi có nhận ra không? Có thể hiệu lệnh trăm vạn chiến sĩ biên ảnh Sơn Hạ ấn, tự nhiên là nhận ra. Tốt, nếu ngươi tạo ra một Sơn Hạ ấn giả như thật, cần bao lâu? Nếu Thiên Quân cần gấp, ta lập tức hiệu lệnh các ngọc thạch tượng, 3 ngày là có thể hoàn thành. Chỉ là Thiên Quân vì sao lại muốn tạo một ấn giả? Nay Sở Phong liên tục ra chiêu, không thể không phòng. Nghĩ đến chúng ta từng kề vai chiến đấu, thật sự khiến người ta thở dài. Thiên Quân đại nhân không cần vì một tiểu nhân mà đau lòng. Sở Phong bị quyền lực của mình che mờ mắt, đối với huynh đệ của mình làm ra loại chuyện thế này, tạo nên cục diện ngày nay, không đáng để đại nhân đau lòng. Được rồi, ngươi cứ đi làm đi. Nếu ta phái người đem Sơn Hạ ấn giao cho ngươi làm việc, nhớ sau khi làm xong đổi lại Sơn Hạ ấn thật. Còn nữa, ngoài ngươi và ta, đừng để người thứ ba biết chuyện này. Vâng. Hy vọng thật sự là ta đã lo xa rồi. Không ngờ cái bẫy này lại thật sự có ích, còn dùng lên người ta từng tin tưởng nhất. Thì ra ngươi đã sớm đề phòng ta, còn bày ra trò này. Tô Lăng, ngươi thật hèn hạ. Hèn hạ? So với những chuyện ngươi làm, ta còn quang minh lỗi lạc hơn ngươi nhiều. Được rồi, giờ xử lý xong tên phản đồ ngươi rồi, ta cũng nên quay lại ngôi vị Thiên Quân, nắm lại đại cục thôi. Ngôi vị Thiên Quân là của ta, ta đã hy sinh nhiều như vậy vì nó phải là của ta. Ta mới là Mãnh Tước Thiên Quân. Hắn ta điên rồi sao? Tránh xa hắn ta ra, kẻo liên lụy đến chúng ta. Sở Phong, ngươi quá nóng vội rồi. Ngươi từng là người đáng tin tưởng nhất. Nếu ta thoái vị thì ngươi sẽ là Thiên Quân đời tiếp theo. Vậy mà ngươi lại sa vào tà đạo. Giờ thì nhận tội mới là con đường sống duy nhất của ngươi. Nhận tội? Ta là Mãnh Tước Thiên Quân, đứng trên vạn người, ta có tội tình gì? Ngoài đám người các ngươi thì còn ai biết ngươi là Mãnh Tước Thiên Quân nữa. Chỉ cần lấy mạng hết các ngươi, ta mới chính là Mãnh Tước Thiên Quân chân chính. Tất cả những kẻ có mặt ở đây hôm nay đều đừng hòng sống sót mà rời khỏi đây. Sở Phong, ngươi điên rồi sao? Ngươi dám muốn lấy mạng sạch chúng ta diệt khẩu? Xem ra ta vẫn bị ngươi xem thường rồi. Đừng nói là đám người này, dù cho chúng có nhiều gấp 10 gấp trăm lần, ta cũng chẳng để vào mắt. Ta biết, nhưng ta dựa vào không phải bọn chúng,
mà là nàng. Vũ Nhu, sao nàng lại ở đây? Ngụy Hải Sơn, ngươi làm việc kiểu gì vậy? Chuyện này là sao? Ta rõ ràng đã giấu Đường tiểu thư kỹ rồi mà. Để ta hỏi thử xem chuyện này rốt cuộc là sao. Đừng phí sức nữa. Kẻ ngươi phái đi bảo vệ con nhỏ này, ta đã sớm tiễn hắn lên Tây Thiên rồi. Ngươi đừng tưởng giấu nàng ta đi là ta không tìm được người mà ngươi vẫn luôn yêu thương sâu đậm này. Ta luôn phái người giám sát từng ly từng tí. Đừng động vào nàng. Có chuyện gì thì cứ nhắm vào ta. Nào, nói với nam nhân của ngươi vài câu đi. Thiên Quân đại nhân, ta rốt cuộc đã đắc tội với ngài ở đâu mà ngài phải đối xử với ta như vậy? Thiên Quân, bây giờ ta chẳng khác nào chó nhà có tang, bị người nhà đuổi đánh. Còn hắn mới là Mãnh Tước Thiên Quân, đứng trên vạn người. Cái gì? Không thể nào. Tô Lăng hắn chỉ là một người bình thường, sao có thể là Mãnh Tước Thiên Quân được? Tô Lăng, chàng mau nói với Thiên Quân đại nhân đi, ngài ấy chắc chắn đang nói đùa phải không? Vũ Nhu, ta không nói với nàng là vì sợ liên lụy đến nàng. Không ngờ vẫn bị hắn tìm thấy. Hai người các ngươi thật là tình trạng ý thiếp. Ta thật ghen tị. Ghen tị đến mức muốn hủy diệt cả hai người. Sở Phong, ta đừng động vào nàng. Ngươi muốn gì ta đều có thể cho ngươi. Được, vậy ta muốn ngôi vị Thiên Quân của ngươi. Cái gì? Tô tiên sinh, vị trí Thiên Quân tuyệt đối không thể giao cho hắn. Sở Phong tâm tư bất chính, đức hạnh bất đoan, nếu giao cho hắn sẽ trở thành mối họa của chúng ta. Đại hạ cũng sẽ đến bước đường diệt vong. Đúng vậy, Tô tiên sinh, nhất định phải lấy đại cục làm trọng. Nếu lúc nãy ngươi để ta ngồi lên vị trí Thiên Quân thì được rồi, cũng không có nhiều chuyện thế này. Nhưng mà bây giờ ta không muốn dễ dàng bỏ qua cho ngươi như thế. Không phải cô muốn làm hắn xấu mặt sao? Bây giờ tôi cho cô cơ hội này. Đa tạ Thiên Quân đại nhân. Như Yên, tránh ra. Nhưng mà Thiên Quân, tránh ra. Lúc nãy chẳng phải ngươi muốn leo lên đầu ta sao? Sao bây giờ lại câm miệng như một con thú cưng vậy? Còn dám trừng mắt? Ta cho ngươi mặt mũi. Thú vị, đúng là quá thú vị. Ta chính là thích cái dáng vẻ hèn nhát này của ngươi. Ngụy Hải Sơn, đánh hắn cho ta, đánh đến khi ta vừa ý. Thiên Quân, nếu có thể khiến Vũ Nhu không bị thương thì chút đau đớn này không đáng là gì. Đánh đi. Đủ rồi. Ai cho ngươi dừng tay hả? Ta nói đánh đến khi ta vừa ý mà. Ta nói đủ rồi. Nếu các ngươi lại làm hại Tô Lăng, ta lập tức cắn lưỡi tự kết liễu. Cô dám uy hiếp tôi? Đại nhân, việc quan trọng hiện tại là ép Tô Lăng giao ra vị trí Thiên Quân. Chơi cũng chơi đủ rồi, bây giờ nên bàn chính sự thôi. Tô Lăng, nếu ngươi không muốn để cho nữ nhân của ngươi lên đường thì mau giao vị trí Thiên Quân ra cho ta. Không được. Tô Lăng, vị trí Thiên Quân của anh liên quan đến sự yên bình của đại hạ, không thể giao cho loại người này. Sự nhẫn nại của ta là có giới hạn. Ta thân là Mãnh Tước Thiên Quân, không bao giờ thỏa hiệp với kẻ khác. Ngươi không muốn nữ nhân của ngươi sống sao? Ngươi không làm gì được đâu. Được, ngươi đúng là một kẻ vong ân bội nghĩa. Vậy thì ngươi nhìn xem ta có khiến cô ta lên đường không? Tô Lăng, kiếp sau gặp lại. Em yêu anh. Báo. Thiên Quân đại nhân, ngoài cửa bị hai nhà Tần Ngụy bao vây bốn phía. Cái gì? Là ngươi, Dương Trấn Thủ. Người của ta đang canh chừng ngươi ở biên cảnh. Làm sao ngươi xuất hiện tại đây? Đám phế vật này muốn canh chừng ta sao? Ta đã sớm về Ly Châu, nhưng phụng mệnh Thiên Quân nên vẫn luôn làm việc trong bóng tối. Hôm nay ta thấy tình thế bất lợi, liền ẩn náu trong đám người các ngươi. Kết quả thật sự bị ta nắm bắt được cơ hội. Các ngươi còn muốn tiếp tay cho giặc, giúp kẻ ác làm điều tàn bạo sao? Tô Lăng, ta sợ quá. Ta sợ sau hôm nay sẽ không còn được gặp chàng nữa. Đừng sợ, ta chẳng phải vẫn luôn ở đây sao? Được rồi, ta nên đi xử lý một số việc. Sở Phong, nợ nần giữa chúng ta nên tính toán cho rõ ràng. Ngươi nghĩ ta thật sự sợ ngươi sao? Hôm nay ngươi mất mạng thì ta sống.
Ngay cả ngươi cũng muốn phản bội ta sao? Đừng giãy giụa nữa, ngươi đại thế đã mất, không nơi nào trốn thoát. Ngươi 3 năm trước đánh lén ta, đánh ta đến ngây dại. Có từng nghĩ tới sẽ có ngày hôm nay không? Kẻ thắng làm vua, thua thì làm giặc. Việc đã đến nước này, ta còn sợ gì nữa? The film was translated and narrated by M Media. Tuyên cáo thiên hạ, ta, Mãnh Tước Thiên Quân đã trở lại. Cung hỉ Thiên Quân hồi quy. 3 tháng sau. Ngươi thả ta xuống. Đừng nháo. Đường đường là Mãnh Tước Thiên Quân, không lo xử lý việc nước đại hạ, chỉ biết bắt nạt ta. Ta thấy xấu hổ thay ngươi. Nàng nói đúng lắm. Ta bây giờ cái gì cũng không biết, chỉ biết bắt nạt vợ mình. Ngọc Chi, nếu như lúc trước nàng chủ động thêm chút nữa, có lẽ người bên cạnh Thiên Quân chính là nàng rồi. Ra ra, người đừng nói lung tung. Ta thấy bây giờ thế này là tốt lắm rồi. Báo, bẩm Thiên Quân, những tên giặc qua từng bị ngài đánh bại, nay lại đột nhiên phản công. Hiện tại biên cương nguy nan vô cùng. Tôi phụng Mạnh Dương trấn thủ đến đây mời ngài xuất sơn. Cái gì? Tốc độ của chúng lại nhanh như vậy sao? Nhưng mà ta, đi thôi. Ta ở Ly Châu đợi chàng trở về. Không chỉ ta, còn có tiểu gia hỏa này nữa. Vũ Nhu, nàng nói thật tốt quá, ta sắp được làm cha rồi. Từ từ thôi, đừng làm con sợ. Vì hài tử của chúng ta, vì bá tánh đại hạ, ta sẽ khiến thiên hạ thái bình. Đi, nói cho lũ giặc cỏ biết, ta Mãnh Tước Thiên Quân đã trở lại.